Rất nhiều lần, Trung Quốc đã khẳng định sẽ đưa Đài Loan trở về với đất mẹ bằng mọi giá, kể cả bằng giải pháp quân sự. Các hoạt động quân sự của Trung Quốc càng lúc càng dồn dập tại eo biển Đài Loan, khiến cho một số chuyên gia cho rằng xung đột vũ trang là điều khó tránh khỏi và chiến tranh có thể nổ ra sớm hơn dự kiến. Nhưng đến nay thì việc Bắc Kinh có thực sự muốn khơi mào chiến tranh hay không vẫn còn là ẩn số. Dù vậy thì hòn đảo nhỏ bé ở bên kia eo biển không hề chủ quan. Mà mới đây thì Đài Loan tuyên bố đang chuẩn bị để chiến tranh với Bắc Kinh. Nhận thấy hai bên đang quá căng thẳng, Nhật Bản lên tiếng bày tỏ hy vọng Trung Quốc, Đài Loan giải quyết vấn đề trong hòa bình. Cùng lúc đó thì 4 tàu sân bay của Mỹ, Anh, Nhật Bản tập trận gần đảo Đài Loan. Liên quan đến căng thẳng Mỹ-Trung, dù còn nhiều bất đồng, nhưng Mỹ vẫn cho biết sẽ sớm đối thoại thẳng thắn với Trung Quốc về vấn đề thương mại. Liên quan đến Mỹ và Iran, một nguồn tin ngoại giao thân cận cho biết rằng Mỹ sẽ vẫn cam kết về ngoại giao với Iran, nhưng sẽ luôn có cách để Iran không có được vũ khí hạt nhân. Các thông tin đáng chú ý khác, Quốc hội Singapore thông qua dự luật ngăn chặn nước ngoài can thiệp. Tổng thống Philippines chuẩn bị cho phần biện hộ trong cuộc điều tra của Tòa án Hình sự Quốc tế về chiến dịch chống chất cấm gây tranh cãi. Theo đó, thì ông kiên quyết bảo vệ các cảnh sát tham gia chiến dịch, thậm chí tuyên bố nếu phải đi tù thì ông sẽ đi, chứ không để các đồng đội của mình vướng vào vòng lao lý. Tổng thống Pháp cho rằng G20 cần gửi đi thông điệp về công nhận quốc tế đối với Taliban. Venezuela mở cửa biên giới trở lại với Colombia sau gần 3 năm căng thẳng chính trị. Cụ ông 81 tuổi và hành trình chinh phục 282 ngọn núi ở Scotland. Trung Quốc tìm thấy hóa thạch loài khủng long mới. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Chào quý vị, tôi là Quang Huy và quý vị đã cùng quay trở lại với FBNC Thế giới hôm nay. Thưa quý vị, giữa lúc căng thẳng với Trung Quốc lên cao, đặc biệt là sau sự kiện Trung Quốc đưa 52 máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không chỉ trong một ngày, mới đây thì người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Ngô Tiếp Chiêu, liên tiếp đã lên tiếng tuyên bố rằng hòn đảo này đang chuẩn bị cho một cuộc chiến tranh với Trung Quốc, đồng thời cũng đang theo dõi chặt chẽ tình hình trong nước để nhận ra những dấu hiệu cho thấy Bắc Kinh có thể đang cố gắng sử dụng vũ lực để đánh lạc hướng người dân khỏi các vấn đề trong nước. Trong một cuộc phỏng vấn với chương trình China Tonight của tập đoàn phát thanh truyền hình Úc vào thứ Hai vừa qua, người dẫn chương trình Stan Grant đã hỏi người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan, ông Ngô Tiếp Chiêu, rằng liệu Đài Loan có cảm thấy bị Trung Quốc đe dọa hay không. Ông Ngô đã không ngần ngại trả lời là có, đồng thời chỉ ra các hoạt động quân sự của Trung Quốc xung quanh hòn đảo là một mối đe dọa thực sự. Ông Ngô lấy ví dụ vào ngày 23 tháng 9, lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc PLAAF đã đưa 24 máy bay quân sự qua kênh Ba Si để mô phỏng các cuộc tấn công vào các căn cứ nằm ở phía đông và đông nam Đài Loan. Và các cuộc tấn công mô phỏng như vậy đã được Trung Quốc thực hiện rất nhiều lần. Ngoài ra, ông Ngô còn tố cáo Trung Quốc đang tiến hành các hoạt động xâm nhập để thiết lập tay sai bên trong Đài Loan, cũng như triển khai chiến dịch cung cấp thông tin sai lệch. Ông nói thêm rằng Trung Quốc đang ngăn cản sự tham gia của Đài Loan vào các tổ chức quốc tế nhằm ngăn cản việc hòn đảo này có được mối quan hệ tốt hơn với các nước khác. Ông tóm tắt rằng, nhìn vào tình trạng quan hệ giữa hai nước, mối đe dọa do Trung Quốc gây ra đối với Đài Loan có vẻ nghiêm trọng hơn trước. Người đứng đầu cơ quan phòng vệ Đài Loan nói rằng hòn đảo đang rất lo ngại rằng Trung Quốc sẽ phát động một cuộc chiến vào một thời điểm nào đó. Ông Ngô cho rằng mối đe dọa này có thể không xảy ra, nhưng tình huống mà Trung Quốc sẽ sử dụng vũ lực chống lại Đài Loan là hoàn toàn có thể. Ông nói rằng kịch bản này có thể sẽ hợp lý là nếu tình hình trong nước của Trung Quốc trở nên nghiêm trọng hơn trước, và nếu nhìn về quá khứ thì Trung Quốc đã từng phát động một cuộc khủng hoảng bên ngoài để chuyển hướng sự chú ý trong nước. Dựa trên điều đó, Đài Loan cho biết đang theo dõi chặt chẽ cuộc khủng hoảng mất điện hiện nay ở Trung Quốc. Khi người dẫn chương trình hỏi rằng liệu lời cam kết sẵn sàng đổ máu để bảo vệ Đài Loan của một số nước đồng minh có đủ sức răn đe Trung Quốc hay không, ông Ngô thừa nhận việc bảo vệ người dân Đài Loan nằm trong tay của chính quyền hòn đảo chứ không phải ai khác, và ông thề rằng nếu Trung Quốc phát động cuộc chiến thì Đài Loan sẽ chiến đấu đến cùng. Khi người dẫn chương trình hỏi làm thế nào Đài Loan có thể giành chiến thắng trong một cuộc chiến với tỷ lệ chênh lệch áp đảo như vậy, ông Ngô chỉ ra rằng Đài Loan có hải quân, không quân, chiến lược phi đối xứng và ngành công nghiệp quốc phòng nội địa của riêng mình đang ngày càng phát triển. Ông Ngô cho rằng nếu Trung Quốc tấn công Đài Loan, họ cũng sẽ bị thiệt hại nặng nề. Theo Taiwan News, vừa qua thì 3 tàu sân bay từ Hoa Kỳ, Vương quốc Anh và một tàu sân bay trực thăng của Nhật Bản đã tiến hành các cuộc tập trận chung ngay phía bắc của đảo Đài Loan. Và trong một ngày cuối tuần căng thẳng khi Đài Loan chứng kiến 93 máy bay quân sự của Trung Quốc bay qua eo biển của hòn đảo này.
Hôm thứ Sáu 1 tháng 10, ngay trong ngày Quốc khánh Trung Quốc, nước này đã điều kỷ lục 38 máy bay quân sự vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Ngày hôm sau, kỷ lục này nhanh chóng bị phá vỡ với thêm 39 máy bay. Và ngày hôm sau nữa, con số này lại tiếp tục tăng thêm 16, nâng tổng số máy bay trong 3 ngày liên tiếp mà Trung Quốc đưa vào ADAZ Đài Loan là 93. Đáp lại, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price đã đưa ra một tuyên bố, trong đó ông nói rằng Mỹ rất lo ngại về các hành động quân sự khiêu khích của Trung Quốc gần Đài Loan. Ông cảnh báo rằng hoạt động này gây mất ổn định, có nguy cơ tính toán sai lầm và phá hoại hòa bình ổn định của khu vực. Hôm thứ Hai 4 tháng 10, lực lượng phòng vệ biển Nhật Bản JMSDF thông báo rằng vào ngày thứ Bảy và Chủ nhật, các tàu sân bay USS Ronald Reagan, USS Carl Vinson, HMS Queen Elizabeth và tàu sân bay trực thăng JSIC đã tham gia cuộc tập trận ngoài khơi bờ biển phía tây nam Okinawa. Tham gia cuộc tập trận còn có các tàu chiến của Hải quân Hoàng gia Hà Lan, Hải quân Hoàng gia Canada và Hải quân Hoàng gia New Zealand. Tổng cộng có đến 17 tàu chiến mặt nước của 6 quốc gia. Theo JMSDF, mục tiêu của cuộc tập trận là nhằm cải thiện các kỹ năng chiến thuật của lực lượng phòng vệ biển và tăng cường hợp tác với các lực lượng hải quân khác cùng tham gia diễn tập. Tuy nhiên, theo tờ Sankei Shimbun, mục đích của các cuộc diễn tập quân sự này là để kiềm chế Trung Quốc, trong bối cảnh nước này tích cực tìm cách mở rộng hoạt động ở các vùng biển xung quanh. Vâng, thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 10 vừa qua, thì Bộ trưởng Ngoại giao Nhật Bản Toshimitsu Motegi cũng đã cho biết rằng nước này hy vọng Đài Loan và Trung Quốc có thể sẽ giải quyết các vấn đề một cách hòa bình, đồng thời khẳng định rằng Nhật Bản sẽ tiếp tục theo dõi tình hình. Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một vùng lãnh thổ thuộc sở hữu của mình. Chỉ trong vòng 4 ngày, Trung Quốc cũng đã đưa 148 máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Ngoài ra, thì ông Motegi cũng nói rằng tình hình địa chính trị xung quanh Nhật Bản đang ngày càng trở nên khó khăn và ông hy vọng có thể thúc đẩy kinh tế của Nhật Bản bằng cách tăng cường quan hệ với các nước cùng với chí hướng. Ông đã được tân Thủ tướng Fumio Kishida tái bổ nhiệm vị trí Ngoại trưởng vào hôm thứ Hai, ngày 4 tháng 10. Vào ngày 4 tháng 10 vừa qua, đại diện thương mại Mỹ bà Catherine Tai cũng đã cho biết rằng Mỹ sẽ sớm đối thoại thẳng thắn với Trung Quốc về thương mại, cho rằng gia tăng căng thẳng giữa các cường quốc kinh tế không phải là mục tiêu của Washington. Hôm thứ Hai, đại diện thương mại Mỹ bà Catherine Tai cho biết Mỹ và Trung Quốc đang tìm kiếm một cuộc đối thoại thẳng thắn về các vấn đề, bao gồm thực hiện thỏa thuận kinh tế và thương mại giai đoạn 1. Bên cạnh đó là các chính sách công nghiệp. Bà Tai đưa ra nhận xét tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế, một tổ chức tư vấn có trụ sở tại Washington, D.C. Khi được hỏi về cách tiếp cận của chính quyền ông Biden đối với mối quan hệ thương mại Mỹ-Trung, bà Tai thẳng thừng chỉ trích Trung Quốc. Chính phủ Trung Quốc đang tiếp tục rót hàng tỷ đô la vào các ngành công nghiệp mà nước này mong muốn, cũng như tiếp tục định hình nền kinh tế của mình theo ý muốn của chính phủ họ. Điều này đã làm tổn hại đến lợi ích và người lao động ở Mỹ. Bà cho rằng chính quyền ông Biden cần phải có một cách tiếp cận mới, toàn diện và thực tế để giải quyết mối quan hệ thương mại với Trung Quốc, đồng thời tuyên bố rằng họ sẽ làm việc với các đồng minh và đối tác cùng chí hướng để xây dựng thương mại quốc tế thật sự công bằng và cam kết bảo vệ lợi ích kinh tế của Mỹ khỏi các chính sách có hại bằng các công cụ cũ và mới của Trung Quốc. Bà nhấn mạnh, mục tiêu của Mỹ không phải là để làm tăng căng thẳng thương mại với Trung Quốc. Đồng thời, bà cũng tiết lộ rằng chính quyền ông Biden sẽ bắt đầu một quy trình loại trừ thuế quan có mục tiêu. Bà Tai cũng đề xuất một sự chung sống lâu bền giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới. Khi được hỏi về sự phân tách kinh tế Mỹ-Trung, bà không cho rằng điều đó là một điều thực tế. Theo ông Craig Allen, Chủ tịch Hội đồng Kinh doanh Mỹ-Trung, thì phía Hoa Kỳ đang phát đi tín hiệu họ đã sẵn sàng đàm phán với Trung Quốc về các vấn đề kinh tế thương mại. Tuần trước, bà Hoa Xuân Oánh, người phát ngôn của Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết quan hệ kinh tế và thương mại giữa hai nước về bản chất là đôi bên cùng có lợi và cả hai đều có thể thua trong một cuộc chiến thương mại. Qua đó, bà Hoa bày tỏ hy vọng rằng Mỹ có thể tôn trọng các nguyên tắc kinh tế thị trường và thương mại quốc tế, đồng thời làm việc với Trung Quốc để phấn đấu cho sự phát triển lành mạnh và ổn định của quan hệ thương mại, kinh tế song phương. Liên quan đến vụ vỡ nợ lịch sử có khả năng làm tê liệt nền kinh tế Mỹ, mới đây Tổng thống Joe Biden lại chỉ trích thái độ thiếu hợp tác và cản trở của Đảng Cộng Hòa nhằm tìm một tiếng nói chung trong việc nâng mức trần nợ công để cứu vãn tình hình. Ông nhấn mạnh thái độ thiếu thiện ý của Đảng Cộng Hòa sẽ làm nền kinh tế lún sâu trong khủng hoảng. Trong một bài phát biểu tại Nhà Trắng, ông Biden tuyên bố các đảng viên Cộng hòa không chỉ không làm tốt việc của họ, mà còn đe dọa rằng sẽ sử dụng quyền lực để ngăn cản chúng tôi thực hiện việc cứu rỗi nền kinh tế Mỹ khỏi một sự kiện thảm khốc. Chính phủ liên bang có thể rơi vào một vụ vỡ nợ lịch sử nếu vi phạm giới hạn nợ 28,4 ngàn tỷ đô la, trừ khi đảng Cộng hòa cùng với đảng Dân Chủ bỏ phiếu để nâng trần giới hạn nợ. Ông Biden tức giận chỉ trích. Nói thẳng nhé, tôi nghĩ đó là đạo đức giả, một sự nguy hiểm và đáng hổ thẹn. Ông Biden cho biết đảng Cộng hòa đang đe dọa sử dụng thủ tục được gọi là filibuster, có nghĩa là đảng Dân Chủ sẽ cần phải có được 60 phiếu bầu thay vì đa số thông thường là trên 50.
Trong một lá thư gửi cho Tổng thống Biden hôm thứ Hai, lãnh đạo phe thiểu số tại Thượng viện là ông Mitch McConnell nhắc lại rằng đảng của ông sẽ không giúp đảng Dân Chủ về vấn đề này. Thông tin kế tiếp, thưa quý vị, vừa qua thì chính phủ Canada đã viện dẫn một hiệp ước năm 1977 với Mỹ để chính thức bắt đầu một cuộc đàm phán giữa hai nước về số phận của Life, một đường ống dẫn dầu quan trọng đối với Canada đang đối mặt với nguy cơ phải đóng cửa. Động thái này diễn ra sau khi các cuộc đàm phán hòa giải theo lệnh của tòa án vào tháng trước giữa Enbridge, công ty đang vận hành Life và bang Michigan thất bại. Vào ngày 12 tháng 5 năm 2021, bà Gretchen Whitmer, thống đốc bang Michigan, Mỹ đã ra lệnh cho Life, một đường ống dẫn dầu quan trọng đối với Canada, phải ngừng hoạt động vĩnh viễn, với lý do là lo sợ về nguy cơ tràn dầu. Enbridge, công ty đang vận hành Life, đã kiện quyết định của thống đốc Michigan ra tòa và khẳng định sẽ không đóng cửa đường ống vận chuyển 540.000 thùng dầu mỗi ngày này. Theo ông Gordon Giffin, cựu đại sứ Mỹ tại Canada và hiện đang giữ vai trò cố vấn pháp lý cho chính phủ Canada, ngày 4 tháng 10 đã gửi thư thông báo cho thẩm phán liên bang Mỹ tại Michigan rằng Canada đã chính thức viện dẫn điều chính của Hiệp ước năm 1977 về đường ống dẫn dầu thông qua các kênh ngoại giao để yêu cầu đàm phán, đánh dấu bước leo thang trong tranh chấp giữa Canada và Mỹ. Hồi tháng 5 năm 2020, Bộ trưởng Năng lượng Mỹ Jennifer Granholm nói với báo giới rằng Nhà Trắng không có kế hoạch can dự vào Life và mọi việc sẽ do các tòa án giải quyết. Hiệp ước năm 1977 được thiết kế để đảm bảo việc vận chuyển xăng dầu giữa Canada và Mỹ không bị gián đoạn. Hiệp ước xác định những lý do duy nhất để cản trở dòng chảy của dầu là thiên tai hoặc trường hợp khẩn cấp, và đây có thể chỉ là những gián đoạn tạm thời. Nếu các cuộc đàm phán chính thức giữa Canada và Mỹ không giải quyết được vấn đề, thì Canada có quyền áp dụng điều khoản ràng buộc tuân thủ trọng tài. Theo Reuters, mới đây thì các quan chức ngoại giao hàng đầu của Mỹ cho biết rằng đã nói chuyện với những người đồng cấp Israel rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden vẫn sẽ cam kết ngoại giao với Iran, nhưng nếu cần thiết thì Mỹ cũng sẽ chuẩn bị các con đường khác để đảm bảo rằng Tehran không thể có được vũ khí hạt nhân. Theo các quan chức Mỹ, mới đây trợ lý cấp cao của Tổng thống Biden, ông Jake Sullivan, đã tổ chức một cuộc họp với Cố vấn An ninh Quốc gia của Israel, Ian Frater, để chia sẻ thông tin với hai đồng minh và chương trình hạt nhân của Tehran đã tiến triển đến đâu, cho cả hai bên cơ hội để đánh giá cơ bản về những gì đã diễn ra. Theo thỏa thuận năm 2015, Iran cắt giảm chương trình làm giàu uranium, một con đường khả thi để phát triển vũ khí hạt nhân để đổi lấy việc dỡ bỏ các lệnh trừng phạt kinh tế. Sau đó, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã hủy bỏ thỏa thuận vào năm 2018. Từ đó trở đi, chính phủ Israel phản đối những nỗ lực của Mỹ nhằm hồi sinh thỏa thuận này. Các chuyên gia Mỹ cho rằng thời gian Iran đạt được đột phá hạt nhân là khoảng 12 tháng sau khi ông Trump rút khỏi thỏa thuận. Iran luôn phủ nhận việc phát triển bom hạt nhân. Trong một tuyên bố, Nhà Trắng cho biết ông Sullivan nhấn mạnh đến an ninh của Israel và cam kết cơ bản của Tổng thống Biden trong việc đảm bảo rằng Iran không bao giờ được tiếp cận với vũ khí hạt nhân. Ông Sullivan tin rằng ngoại giao là cách tốt nhất để đạt được mục tiêu đó, và Tổng thống sẵn sàng xem xét các lựa chọn khác nếu ngoại giao thất bại. Vào ngày 4 tháng 10 vừa qua, Quốc hội Singapore cũng đã thông qua một dự luật ngăn chặn nước ngoài can thiệp sau phiên tranh luận kéo dài 10 tiếng tại Hạ viện. Dự luật này nhằm giải quyết một mối đe dọa nghiêm trọng liên quan đến an ninh và chủ quyền quốc gia của quốc gia này. Dự luật các biện pháp đối phó sự can thiệp từ nước ngoài, viết tắt là FICA, được giới thiệu lần đầu tại Singapore từ khoảng 3 năm về trước, nhưng phải đến thời điểm cách đây 3 tuần, dự luật mới được đem ra bàn thảo chính thức trước Quốc hội nước này. Và sau phiên tranh luận kéo dài 10 tiếng tại Hạ viện, Quốc hội Singapore đã chính thức thông qua FICA. Bộ Pháp luật và Nội vụ Singapore nêu rõ, FICA nhằm mục đích ngăn chặn các thế lực thù địch nước ngoài có ý đồ tung thông tin sai lệch về các vấn đề chính trị trong nước, gây chia rẽ bằng các vấn đề tranh cãi liên quan đến sắc tộc và tôn giáo. Dự luật sẽ trao cho chính phủ Singapore một loạt công cụ để chống lại những tác nhân thù địch. Cụ thể, giới chức nước này sẽ có quyền yêu cầu các nhà cung cấp dịch vụ Internet và mạng xã hội cung cấp thông tin người dùng, gỡ bỏ các nội dung trên mạng và khóa tài khoản người dùng. Mới đây, thì Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Koichi Hazuda cũng đã cho biết rằng nước này đang đặt mục tiêu mở rộng năng lượng tái tạo càng nhiều càng tốt và khởi động lại các nhà máy điện hạt nhân đã được xác nhận an toàn, nhằm đáp ứng mục tiêu là đến cuối năm 2030, Nhật Bản sẽ cắt giảm được 46% lượng phát thải khí nhà kính GHG so với năm 2013. Trong cuộc họp báo đầu tiên của mình với vai trò Bộ trưởng Kinh tế, Thương mại và Công nghiệp Nhật Bản, ông Koichi Hazuda bày tỏ mong muốn thúc đẩy việc sử dụng tối đa năng lượng tái tạo trong nền kinh tế, bảo tồn năng lượng triệt để và khởi động lại các nhà máy điện hạt nhân với ưu tiên cao nhất về an toàn.
Ông kêu gọi nỗ lực phối hợp để đạt được mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2050, đồng thời nói thêm rằng Bộ Công nghiệp Nhật Bản đang nỗ lực để có được sự chấp thuận của nội các đối với một kế hoạch năng lượng mới trước khi bắt đầu hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc vào ngày 31 tháng 10 tới. Động thái trên cho thấy chính phủ của tân Thủ tướng Fumio Kishida sẽ tiếp tục chính sách hướng tới năng lượng sạch của chính phủ tiền nhiệm. Bộ trưởng Hazuda cho biết thêm, bộ này sẽ tiếp tục thúc đẩy chính sách nhiên liệu hạt nhân với mục tiêu của chính phủ Nhật Bản là cắt giảm chất thải phóng xạ và giảm thiểu tính nguy hại của nó. Thông tin kế tiếp, theo CNN Philippines, Tổng thống Rodrigo Duterte mới đây cho biết rằng là ông đã chuẩn bị cho phần biện hộ đối với cuộc điều tra của Tòa án Hình sự Quốc tế về chiến dịch chống chất cấm gây tranh cãi ở Philippines. Tổng thống Duterte cũng đã khẳng định rằng sẽ bảo vệ những cảnh sát trong chiến dịch này miễn là họ tuân thủ pháp luật. Ông tuyên bố thẳng thừng rằng nếu như phải vào tù thì đó sẽ là ông chứ không phải là cảnh sát. Vào ngày 5 tháng 10 vừa qua, Tổng thống Philippines Rodrigo Duterte cho biết ông đã chuẩn bị cho phần biện hộ tại Tòa án Hình sự Quốc tế ICC liên quan đến chiến dịch chống chất cấm do ông phát động. Tuyên bố khác với lập trường trước đó khi ông Duterte khăng khăng không chấp nhận cuộc điều tra của ICC vì cho rằng cơ quan này không có thẩm quyền với các vấn đề nội bộ của Philippines. Tuy nhiên, ICC nói cơ quan này có quyền điều tra các hành vi phạm tội phát sinh khi mà Philippines vẫn còn là thành viên. Bên cạnh việc tham gia biện hộ, ông Duterte cũng khẳng định sẽ bảo vệ những cảnh sát trong chiến dịch này miễn là họ tuân thủ pháp luật. Cụ thể, ông nói, vấn đề là cuộc điều tra này nhằm vào tôi sẽ đối mặt trực tiếp và nếu ai phải vào tù thì người đó sẽ là tôi chứ không phải các anh. Vào ngày 3 tháng 10, Bộ trưởng Tư pháp Menardo Guevara cho biết đã rà soát lại 52 chiến dịch chống chất cấm của một số đơn vị cảnh sát và phát hiện 154 sĩ quan có dấu hiệu phạm tội có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự. Vâng thưa quý vị, mới đây trong buổi ra mắt hồi ký của mình với báo giới, cựu Thủ tướng Đan Mạch Helle Thorning-Schmidt cũng đã cáo buộc cựu Tổng thống Pháp Valéry Giscard d'Estaing đã có những hành vi quấy rối tình dục với bà tại Đại sứ quán Pháp ở Copenhagen vào khoảng năm 2002-2003. Trải nghiệm ấy không chỉ khiến cho bà Thorning-Schmidt tức giận mà còn dấy lên nhiều vấn đề xung quanh nạn quấy rối với nữ giới và phong trào Me Too ở Đan Mạch. Bà Thorning-Schmidt là thủ tướng Đan Mạch từ năm 2011 đến năm 2015. Bà cho biết cựu tổng thống Pháp Valéry Giscard d'Estaing có những hành vi quấy rối bà trong bữa tối tại Đại sứ quán Pháp ở thủ đô Copenhagen vào năm 2002 tới năm 2003. Ông d'Estaing là tổng thống Pháp từ năm 1974 tới năm 1981. Tờ The Telegraph đã dẫn lại một số trích đoạn rằng tôi thấy ông Giscard d'Estaing ngồi cạnh mình và chuyện kế đến là ông ấy bắt đầu sàm sỡ. Tôi tự hỏi chuyện gì đang xảy ra, sau đó tôi đổi chỗ ngồi và chuyện đó kết thúc. Bà Thorning-Schmidt hiện 54 tuổi và lập gia đình với ông Stephen Kinnock, 51 tuổi. Vụ việc xảy ra vào khoảng 6 hoặc 7 năm sau đám cưới. Thời điểm đó, cựu Tổng thống Pháp Thorning-Schmidt tham gia Công ước châu Âu và chủ trì nỗ lực soạn thảo hiến pháp cho Liên minh châu Âu EU. Thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 10 vừa qua, trong một bài phỏng vấn với đài phát thanh French Inter, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho rằng Hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 cần gửi đi thông điệp rõ ràng đối với phong trào của Taliban Afghanistan về các điều kiện nhằm giành được sự công nhận của quốc tế. Ông Macron cũng đã cho biết các điều kiện này cần phải có sự bình đẳng cho phụ nữ, tiếp cận các hoạt động nhân đạo nước ngoài cũng như là không hợp tác với các nhóm khủng bố và đặt điều kiện để công nhận Taliban. Sự kiện ứng viên tổng thống tiềm năng Yoon Seok-yoon của đảng bảo thủ Hàn Quốc bị lộ viết chữ vương trên bàn tay đã gây ra tranh cãi lớn trong nội bộ đảng, khi mà các ứng viên tổng thống khác cũng đã cáo buộc ông Yoon là người mê tín dị đoan và đang có âm mưu mưu đồ lập ra một chính phủ thân quyền, thân giáo phái của ông. Và ông Yoon cho đó cũng đã có những động thái đáp trả gay gắt, biến cuộc chiến giữa các ứng viên tổng thống thành cuộc chiến về niềm tin tôn giáo. Cựu công tố viên trưởng Yoon Suk-yoon, ứng viên của đảng quyền lực nhân dân BBB mới đây đã gây xôn xao khi giơ bàn tay trái có chữ vương khi ông tham gia hàng loạt cuộc tranh luận trên truyền hình với ứng viên đối thủ cùng đảng. Các pháp sư và người lớn tuổi ở Hàn Quốc thường khuyên học sinh, sinh viên hay những người đi phỏng vấn xin việc viết chữ này vào tay để cảm thấy tự tin và may mắn hơn. Điều này đã khiến ông Yoon bị các đối thủ cùng đảng, cũng như của đảng Dân Chủ cầm quyền chế nhạo vì mê tín dị đoan. Theo ông Hong Chun-bio, ứng viên cùng đảng cho rằng ông Yoon dựa vào thầy bói để chiến thắng trong các cuộc tranh luận, đồng thời nhắc đến tấm bằng tiến sĩ mà vợ ông Yoon, bà Kim Kyun-hee, có được nhờ một luận văn về chuyện bói toán.
Chỉ sau khi chính quyền Taliban tuyên bố nắm quyền Afghanistan được 1 tháng, thì các học sinh nữa ở Kabul đã một lần nữa bị đẩy ra khỏi trường học với lý do hệ thống giao thông chưa đủ an toàn. Trong khi đó, thì nhiều nhân viên nữ bị các lực lượng vũ trang ép buộc rời công sở và các nhóm biểu tình bị đàn áp rất tàn nhẫn. Dù vậy, phụ nữ Afghanistan vẫn không chấp nhận đứng bên rìa xã hội khi mà học sinh và giáo viên vẫn tiếp tục quay lại trường, còn các phong trào đấu tranh tiếp tục được dâng cao. Theo một phóng sự của CNN, cô Atifa Watanya, một giáo viên tiếng Anh ở Kabul, Afghanistan cho biết, cuộc khủng bố do Taliban gây ra không thể ngăn cô tiếp tục công việc của mình, nhưng cô vẫn lo lắng về ý chí của Taliban. Ngay cả trước khi nhóm chiến binh tiến vào Kabul, cô cảm thấy vô cùng bất ổn. Đầu tháng 5, cô đang ở cổng trường Sayed Al-Shuhada ở ngoài ô thủ đô và nhìn thấy một vụ nổ trước cổng chính của trường. Khi các học sinh của cô lao qua cô, các quả bom cứ liên tục nổ, khiến ít nhất 85 người tử vong, nhiều người trong số đó là các cô gái tuổi teen. Chỉ vài tháng sau, cô Watanya đã đứng ở bục giảng. Lúc này quang cảnh đã khác hơn, các nữ sinh viên trẻ đổ ra hành lang. Giọng nói của họ vang vọng trên bức tường có dòng chữ "Vì một tương lai tươi sáng hơn". Cô nói, "Tôi không biết nói gì, ngày nào tôi cũng thấy lực lượng Taliban trên đường, tôi rất sợ những con người này." Vào tháng 8 và tuần sau, khi trường học mở cửa trở lại, Taliban lên nắm quyền và một lần nữa tuyên bố Afghanistan là tiểu vương quốc Hồi giáo của họ. Một tháng sau, lực lượng này ra lệnh cho các trường trung học chỉ mở cửa lại cho học sinh nam. Taliban cũng cho biết họ cần thiết lập một hệ thống giao thông an toàn trước khi các nữ sinh từ lớp 6 tới lớp 12 có thể quay trở lại. Taliban cũng từng đưa ra một lý do tương tự khi lên nắm quyền vào năm 1996, và khi đó các nữ sinh không bao giờ quay lại lớp học trong suốt 5 năm Taliban cầm quyền. Không còn có thể dạy các học sinh lớn tuổi hơn, cô Watanya giờ đây chỉ tập trung vào học sinh nhỏ tuổi để đảm bảo rằng giấc mơ về bình đẳng giới, về đảm bảo việc học cho các em học sinh trong người giáo viên này vẫn chưa bị lụi tàn. Vào ngày 4 tháng 10 vừa qua, Phó Tổng thống Venezuela Delcy Rodríguez cũng đã cho biết rằng trong một bài phát biểu trên truyền hình rằng nước này đã chính thức mở cửa biên giới với Colombia trở lại vào ngày 5 tháng 10 sau gần 3 năm đóng cửa do căng thẳng chính trị. Venezuela đã đóng cửa biên giới vào tháng 2 năm 2019 khi phe đối lập Venezuela cố gắng đưa viện trợ nhân đạo vào quốc gia có biên giới, trên bộ với Colombia, trái với mong muốn của Tổng thống Nicolás Maduro. Họ nói rằng chuyến hàng viện trợ là một phần của âm mưu nhằm lật đổ Tổng thống Maduro. Các nhà chức trách Venezuela vào thời điểm đó đã phong tỏa cây cầu Simón Bolívar, một trong những điểm giao cắt chính giữa hai nước, với các container vận chuyển có dòng chữ "Chúng tôi muốn hòa bình". Phe đối lập và các đồng minh cáo buộc ông Maduro gian lận cuộc bầu cử lại năm 2018. Tổng thống Maduro khẳng định rằng cuộc bầu cử diễn ra trong sạch và đổ lỗi cho các lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ gây ra cuộc khủng hoảng kinh tế của Venezuela. Venezuela đang trải qua một cuộc suy thoái kinh tế siêu lạm phát kéo dài nhiều năm. Theo đại diện của chính phủ, ông Maduro ở bang biên giới phía Tây Táchira, thương mại giữa hai nước, có chung đường biên giới dài 2.219 km, tương ứng với 1.379 dặm, từng lên tới khoảng 7 tỷ đô la mỗi năm. Chính phủ Colombia vốn không công nhận ông Maduro là tổng thống hợp pháp của Venezuela, đã đóng cửa biên giới giữa hai quốc gia Nam Mỹ láng giềng vào tháng 3 năm 2020 do đại dịch Covid-19 và hủy bỏ biện pháp đó vào tháng 6 năm 2021. Trong một tuyên bố, Tổng thống Colombia Iván Duque cho biết việc mở cửa trở lại với Venezuela sẽ là một quy trình có trật tự. Hãy chuyển sang một thông tin về đại dịch. Thưa quý vị, vào ngày 5 tháng 10, Hội Chữ Thập Đỏ Thái Lan đã bắt đầu tiêm chủng cho người lao động nhập cư và người tị nạn không có giấy tờ. Khoảng 350 công nhân nhập cư dự kiến sẽ nhận được mũi vaccine tại Viện Tưởng niệm Nữ hoàng Saovadha. Hội Chữ Thập Đỏ Thái Lan mới đây cho biết họ đang đặt mục tiêu tiêm chủng đầy đủ cho 5.000 người trong những tuần tới với 100.000 liều Sinopharm do Trung Quốc tài trợ. Tuy nhiên, vấn đề mà tổ chức này đang gặp phải là họ không biết chính xác số lượng lao động nhập cư đang sống ở Thái Lan. Hội Chữ Thập Đỏ Thái Lan bày tỏ hy vọng rằng trong thời gian sắp tới, hội sẽ có thêm nhiều liều vaccine hơn nữa, dựa vào mạng lưới các tổ chức nhân đạo như Liên đoàn Chữ Thập Đỏ và Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, IFRC, và nhóm công tác di cư FWG. Số ca mắc Covid-19 được xác nhận hàng ngày ở Thái Lan đã giảm xuống dưới 10.000 ca vào thứ Hai ngày 4 tháng 10, lần đầu tiên kể từ giữa tháng 7. Tính đến nay, cả nước đã tiêm được 55,5 triệu liều vaccine Covid-19, với 31% dân số được tiêm đủ 2 liều. Thưa quý vị, 282 ngọn núi đó chính là mục tiêu của một cụ ông 81 tuổi người Scotland. Đây không chỉ là đam mê của người đàn ông này đâu, mà còn là một món quà mà ông muốn dành tặng cho người vợ bị mắc căn bệnh Alzheimer của mình.
Tại đỉnh Buchallie ở Tullamore lộng gió, một ngọn núi ở Scotland cao hơn 1.020 mét so với mực nước biển, ông Nick Renner, 81 tuổi, dừng lại để ngắm nhìn những đỉnh đồi gồ ghề, những hồ nước và thung lũng qua những áng mây trôi trên bầu trời. Đối với người đàn ông này, leo núi không chỉ là giấc mơ thời niên thiếu, mà còn mang nhiều ý nghĩa liên quan đến người vợ Janet của mình. Từ tuổi 50, ông đã cùng vợ chuyển từ một vùng ngoại ô thành phố đến các khu vực cao nguyên xa xôi để tận hưởng cuộc sống yên bình. Vào năm 2018, 2 năm sau khi mắc bệnh Alzheimer, bà Janet được chẩn đoán mắc thêm bệnh loãng xương. Từ đó, nữ cựu giáo viên trở nên ốm yếu hơn và phải cần đến sự chăm sóc 24/24. Điều này đã khiến cho cuộc sống của một cặp có nhau trong suốt 30 năm như ông Nick và bà Janet có nhiều xáo trộn. Họ không thể cùng nhau sinh sống một cuộc sống bình lặng được nữa. Vợ tôi mắc bệnh Alzheimer cách đây 4 năm. Khi tôi không thể ở cạnh chăm sóc bà ấy được nữa, tôi phải tìm đến một thử thách để có thể tập trung trở lại. Đó là một thử thách tốn nhiều thời gian. Việc leo núi đã giúp ông Nick tập trung hơn và tránh được vấn đề về sức khỏe tâm thần. Nhiệm vụ mà ông đặt ra cho mình có lẽ sẽ thách thức nhiều người chỉ bằng nửa tuổi của ông. Đó là chinh phục tất cả 282 ngọn núi có độ cao hơn 900 mét trong vòng 1.200 ngày. Để bày tỏ sự trân trọng với người vợ Janet của mình, ông đang quyên tiền cho các tổ chức từ thiện để giúp đỡ những người bị bệnh Alzheimer và loãng xương. Trang web gây quỹ của ông đến nay đã kêu gọi được hơn 30.000 bảng Anh so với mục tiêu 40.000 bảng Anh. Số tiền mà ông Nick quyên góp sẽ được chuyển đến Hiệp hội Loãng xương Hoàng gia và bệnh Alzheimer Scotland, hai tổ chức từ thiện đã giúp đỡ vợ ông. Thưa quý vị, tại triển lãm Thế giới Expo 2020 Dubai, gian hàng Trung Quốc đã giành được sự chú ý của đám đông khách tham quan bằng một cách độc đáo và sinh động, đó chính là áp dụng những tiến bộ công nghệ để kể lại 5.000 năm văn minh của đất nước. Đây là gian hàng ánh sáng của Trung Quốc, một trong những gian hàng lớn nhất tại triển lãm Thế giới Expo 2020 Dubai, được khai mạc từ tuần trước. Đến với gian hàng này, người xem có thể tương tác với một con gấu trúc, không chỉ có thể bắt tay với du khách, chú gấu máy móc này chính là người kể chuyện, dẫn họ đi qua 5.000 năm văn minh lịch sử của Trung Quốc. Đây là một con gấu thông minh, kết hợp giữa hình dáng gấu trúc với công nghệ cao, chắc chắn mọi người sẽ yêu thích nó. Được thiết kế như một chiếc đèn lồng đỏ truyền thống, gian hàng Trung Quốc có 3 tầng đã thu hút hàng triệu lượt du khách tại hội chợ thế giới đầu tiên được tổ chức ở Trung Đông. Có diện tích rộng khoảng 4.600 m2, ánh sáng của Trung Quốc mang đến người xem nhiều trải nghiệm về tương lai, đó là thám hiểm không gian, tương tác người máy và chiêm ngưỡng thành phố thông minh. Expo 2020 Dubai khai mạc vào tối ngày 30 tháng 9 với một buổi tiệc âm nhạc và ánh sáng linh đình tại Dubai, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, mang chủ đề kết nối tâm trí và tạo dựng tương lai. Dubai Expo 2020 là một triển lãm về văn hóa, công nghệ và kiến trúc, mang thông điệp kêu gọi hợp tác toàn cầu vì một tương lai bền vững hơn. Expo 2020 Dubai dự kiến kéo dài trong 6 tháng và thu hút khoảng 25 triệu lượt khách từ khắp thế giới. Với niềm đam mê dành cho Kung Fu thì một người đàn ông 30 tuổi đã mở một lớp dạy học môn võ này cho trẻ em tại Uganda, một quốc gia ở Trung Phi, không chỉ để lan truyền niềm yêu thích Kung Fu đến cộng đồng địa phương, mà người này còn muốn giúp cho các em tăng cường kỹ năng tự vệ của bản thân. Những chiêu thức võ thuật chạy nước rút hay chống đẩy, đó là những hoạt động đang diễn ra mỗi sáng và tối hàng ngày tại câu lạc bộ thể hình Kemenli ở Wakiso, một quận thuộc miền trung Uganda. Những đứa trẻ này có độ tuổi từ 5 đến 16 tuổi, đều là học trò của anh Manisuru Kisa, 30 tuổi, người thành lập câu lạc bộ với niềm đam mê môn võ thuật Kung Fu từ thời niên thiếu. Không chỉ có những bé trai, các bé gái cũng được cha mẹ khuyến khích học các kỹ năng tự vệ. Sự tập luyện sẽ vừa giúp bọn trẻ khỏe mạnh, vừa hỗ trợ những đứa trẻ này có thể tự bảo vệ mình khi gặp nguy hiểm, đặc biệt là các bé gái. Anh Kiza điều hành câu lạc bộ ở sân sau nhà mình. Mọi lớp học đều miễn phí, số lượng học viên khoảng 25 người, song đã giảm nhiều sau khi đại dịch Covid-19. Anh Kiza sinh ra và lớn lên ở một khu định cư không chính thức ở Kampala, thủ đô Uganda. Anh nói rằng bản thân phải tự học những chiêu thức võ thuật khi còn bé để bảo vệ mình trước các đối tượng xấu.
người đam mê những bộ phim võ thuật của Lý Liên Kiệt từ thời niên thiếu bày tỏ rằng anh muốn các học trò của mình sống ở đây và những khu vực lân cận cũng có những kỹ năng cần thiết như vậy. Một người đàn ông 72 tuổi ở Ai Cập đã biến căn hộ của mình thành một bảo tàng nhỏ trưng bày những vật phẩm được xem là minh chứng cho thời kỳ hoàng kim của nền điện ảnh Ai Cập. Đây là những cuộn phim, những tấm áp phích và những máy chiếu rạp cổ điển lâu đời nhất có từ những năm thập kỷ đầu của thế kỷ 20, thời hoàng kim của nền điện ảnh Ai Cập. Những vật phẩm mang tính lịch sử này được người đàn ông Ai Cập tên là Makram Shalama lưu giữ trong căn hộ của mình. Tôi bắt đầu sưu tầm từ 50 năm trước, tôi đặt mọi thứ tôi có ở đây. Tôi có phim tài liệu, áp phích, ảnh, mọi thứ thuộc về điện ảnh Ai Cập. Với độ tuổi 72, ông Shalama chia sẻ rằng khá lo lắng về số phận những tài sản quý giá này. Hai con trai của ông hiện đang sống ở nước ngoài và không mấy quan tâm đến bộ sưu tập của cha mình. Có lẽ tôi phải bán bộ sưu tập của mình cho bất kỳ ai có thể mua tất cả chúng cùng một lúc. Tôi phải làm vậy. Tôi đã 72 tuổi rồi, con cái tôi không ở đây, chỉ có tôi và vợ. Ngành công nghiệp điện ảnh Ai Cập được nhận xét là phát triển mạnh mẽ vào thế kỷ trước. Thế nhưng, thời kỳ hoàng kim của nền điện ảnh Ai Cập lại lụi tàn sau đó. Cuộc nổi dậy hỗn loạn vào năm 2011 đã khiến điện ảnh Ai Cập trở nên lạc hậu hơn nhiều so với phần còn lại của thế giới. Nhiều rạp chiếu phim từng rải rác trên khắp đất nước Ai Cập, từ các thị trấn tỉnh lẻ cho đến các công ty dầu khí trên sa mạc, chúng đều biến mất. Tất cả những điều này giờ đã không còn nữa, tôi buồn, thật sự rất buồn. Điện ảnh từng là lĩnh vực quan trọng thứ hai của đất nước sau ngành sản xuất bông. Theo các số liệu thống kê, tính đến năm 2018, Ai Cập có 78 rạp chiếu phim, chủ yếu ở các thành phố lớn như là Cairo và Alexandria. Con số này giảm so với 110 rạp vào năm 2010. Kính thưa quý vị, Trung Quốc mới đây cũng đã phát hiện thêm một loài khủng long mới từng sinh sống ở kỷ Jura sau khi tìm thấy những đốt sống phần đuôi của loài này ở tỉnh Vân Nam, phía tây nam nước này. Tính đến nay, sau hơn 3 ngày khai quật, các nhà khảo cổ đã tìm thấy tổng cộng 21 hóa thạch đốt sống đuôi tại một khu vực ở thành phố Sáng Vĩ, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc. Số hóa thạch này được cho là của một loài khủng long mới thuộc kỷ Jura, bắt đầu cách đây 201 triệu năm trước. Trung bình, loài khủng long có tổng cộng khoảng 38 tới 45 đốt sống đuôi. Các nhà chuyên gia cho biết, số hóa thạch đuôi được tìm thấy gần với phần thân, có kích thước tương đối lớn và dài. Hiện các bộ phận bị thiếu chủ yếu là phần đuôi nhỏ. Theo Phó giáo sư Đại học Khoa học Địa chất Trung Quốc Sinh Lida, phần đuôi được khủng long sử dụng vừa để giữ thăng bằng toàn bộ cơ thể, vừa giúp chúng tự vệ chống lại kẻ thù. Thành phố Sáng Vĩ là nơi Trung Quốc lần đầu tiên khai quật được một bộ xương khủng long vào năm 1938. Vào đầu năm nay, người dân ở đây tiếp tục tìm thấy 2 bộ xương khủng long khác ở trong thành phố. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.